Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải đề tham khảo thi tuyển sinh vào lớp 10 môn toán. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Để chúng ta vào bài ngày hôm nay là đề 1 của cụm 8. Ta vào bài 1, 1,5 điểm. Cho hàm số y bằng trừ 1/2 x bình có đồ thị là P. Câu hỏi A, vẽ đồ thị P y bằng trừ 1/2 x bình. Câu hỏi B, tìm tọa độ các điểm M thuộc P khác gốc tọa độ, có hoành độ bằng tung độ. Với câu A, vẽ đồ thị hàm số y bằng trừ 1/2 x bình thì mời các em xem lại đề 2 của cụm 1 nhé. Ta sang câu B là tìm tọa độ các điểm M thuộc P khác gốc tọa độ, có hoành độ bằng tung độ. Ta có P, có công thức là y bằng trừ 1/2 x bình. Điểm M có hoành độ bằng tung độ thì suy ra điểm M thuộc cái đường thẳng y bằng x. Từ hai điều này ta có phương trình là x bằng trừ 1/2 x bình. Giờ chúng ta sẽ đi giải phương trình này. Đầu tiên ta chuyển vế sang vế trái thì được x cộng 1/2 x bình bằng 0. Ta thực hiện quy đồng khử mẫu thì được 2x cộng x bình bằng 0. Lấy x làm nhân tử chung, thừa số với 2 cộng x bằng 0. Ra phương trình tích thì suy ra x bằng 0 hoặc 2 cộng x bằng 0. Thì suy ra x bằng trừ 2. Với x bằng 0 thì y bằng x bằng 0. Ta suy ra điểm M1 trùng với điểm O có tọa độ 0,0. Do yêu cầu của đề là phải khác gốc tọa độ, dẫn đến điểm này bị loại. Với x bằng trừ 2 thì y bằng x bằng trừ 2. Từ đây ta suy ra điểm M2 có tọa độ là trừ 2 trừ 2. Điểm này thỏa điều kiện khác gốc tọa độ cho nên ta chọn. Vậy tọa độ điểm M thuộc P và M khác gốc tọa độ thỏa điều kiện đề bài là điểm M có tọa độ trừ 2 trừ 2. Sang bài 2, 1 điểm. Cho phương trình x bình trừ 4x cộng 2 bằng 0. Câu A, chứng minh phương trình trên có hai nghiệm phân biệt. Câu B, gọi x1 x2 là hai nghiệm của phương trình. Không giải phương trình, hãy tính giá trị của biểu thức A lớn bằng x1 trừ x2 tất cả bình trừ x1 trừ x2. Chúng ta đi giải quyết bài toán này như sau. Câu A, phương trình x bình trừ 4x cộng 2 bằng 0. Có hệ số A bằng 1, hệ số B bằng trừ 4. Cho nên chúng ta tính B phẩy bằng trừ 2. Hệ số C bằng 2. Vì A và C cùng dấu cho nên chúng ta đi tính delta phẩy bằng B phẩy bình trừ AC. Bằng trừ 2 tất cả bình, trừ đi 1 nhân 2. Bằng 4 trừ 2 bằng 2, lớn hơn 0. Vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1 x2. Ta sang câu B. Ta tính giá trị biểu thức A. Ở câu A ta đã chứng minh được phương trình đã cho có hai nghiệm phân biệt x1 x2. Cho nên theo định lý VS ta có x1 cộng x2 bằng trừ B trên A. Vậy bằng trừ của trừ 4 trên 1 bằng 4. Ta gọi đây là điều 1. Còn x1 x2 bằng C trên A. Thay số thì bằng 2/1 và kết quả bằng 2. Ta gọi đây là điều số 2. Ta viết biểu thức A rồi biến đổi đưa về dạng có x1 cộng x2 và x1 nhân x2 thì chúng ta thay. Như vậy x1 trừ x2 tất cả bình bằng x1 bình trừ 2x1 x2 cộng x2 bình. Còn trừ x1 trừ x2 thì ta cho vào trong ngoặc đằng trước có dấu trừ. Như vậy bằng trừ đi cái tổng x1 cộng x2. Ở ngoặc thứ nhất chúng ta thực hiện thêm bớt 2x1 x2 để làm xuất hiện hằng đẳng thức x1 cộng x2 tất cả bình. Như vậy nó được x1 bình cộng 2x1 x2 cộng x2 bình.
Lúc này ta thêm 2x1 x2, do đó phải trừ đi 4x1 x2 rồi cộng với, rồi trừ đi x1 cộng với x2. Ở móc vuông thứ nhất nó là x1 cộng x2 tất cả bình trừ 4x1 x2 rồi trừ đi x1 cộng x2. Lúc này ta đã biến đổi biểu thức A chỉ chứa những biểu thức x1 cộng x2 và x1 nhân x2, rồi chúng ta gọi đây là điều số 3. Như vậy từ 1, 2 và 3 ta có biểu thức A bằng, chúng ta thay số, chỗ nào x1 cộng x2 ta thay bằng 4, chỗ nào x1 nhân x2 ta thay bằng 2. Như vậy A lớn sẽ bằng 4 bình trừ 4 nhân với 2 trừ đi 4. Ta thực hiện phép tính. 4 bình là 16, trừ 4 nhân 2 là 8, rồi trừ tiếp đi 4. 16 trừ 8 còn 8, 8 trừ 4 còn 4. Ta kết luận, vậy A bằng 4. Ta sang bài 3, 1,5 điểm. Cho biểu đồ đoạn thẳng biểu diễn số lượng máy tính để bàn và máy tính xách tay được bán ra trong 6 tháng cuối năm của một công ty X. Số lượng tính theo đơn vị là cái. Câu hỏi A. Trong 6 tháng cuối năm, tháng nào có sự chênh lệch giữa số lượng máy tính xách tay và máy tính để bàn được bán ra là nhiều nhất? Câu hỏi B. Chọn ngẫu nhiên một tháng trong 6 tháng cuối năm, tính xác suất của các biến cố sau. Biến cố A. Tháng được chọn có số lượng máy tính để bàn mà công ty bán ít nhất là 20 cái. Biến cố B. Tháng được chọn có tỷ lệ số lượng máy tính xách tay và máy tính để bàn mà công ty bán được lớn hơn 2. Chúng ta vào giải bài toán này như sau. Trước khi vào làm bài, đầu tiên chúng ta sẽ lập cái bảng kê khai lại số liệu của biểu đồ. Ở đây các tháng từ tháng 7, tháng 8, tháng 9, 10, 11 và 12 thì máy tính xách tay trên cái biểu đồ này tương ứng là 38, 27, 49, 64, 55 và 76. Còn máy tính để bàn tương ứng theo thứ tự tháng là 80, 41, 23, 20, 14 và 7. Ở câu hỏi A, hỏi về sự chênh lệch giữa số lượng máy tính xách tay và máy tính để bàn được bán, thì chúng ta xét cái hàng thứ tư, chúng ta ghi về sự chênh lệch. Cái sự chênh lệch này chính là giá trị tuyệt đối của hiệu giữa máy tính xách tay và máy tính để bàn. Như vậy chúng ta chỉ cần lấy số lượng lớn trừ số lượng nhỏ thôi. Do đó chênh lệch ở tháng 7 là lấy 80 trừ 38 còn 52. Tháng 8 là lấy 41 trừ 27 thì còn 14. Tháng 9 thì ta lấy 49 trừ đi 23 còn 26. Tháng 10 ta lấy 64 trừ 20 còn 44. Tháng 11 lấy 55 trừ đi 14 còn 41. Tháng 12 là 76 trừ đi 7 bằng 69. Ta so sánh các cái số hạng chênh lệch ở trong các tháng. Chúng ta xét hàng chênh lệch ở trong bảng thì ta có số bé nhất là 14, nhỏ hơn số tiếp theo là 26, nhỏ hơn 41, nhỏ hơn 44, nhỏ hơn 52 và nhỏ hơn 69. Như vậy trong bảng chênh lệch này giá trị lớn nhất là 69. Do đó chúng ta trả lời câu hỏi A. Tháng có sự chênh lệch bán ra nhiều nhất là tháng 12. Sang câu B. Để tính xác suất của biến cố A thì chúng ta phải biết tập hợp omega là tập hợp các tháng từ tháng 7, tháng 8, tháng 9, tháng 10, tháng 11 và tháng 12. Số phần tử của tập hợp omega là n omega bằng, đó là 6 phần tử. Từ tháng 7 đến tháng 12 là 6 tháng đó. Tiếp theo ta xác định tập hợp A. Đó là tháng được chọn số lượng máy tính để bàn mà công ty bán ít nhất 20 cái. Bây giờ chúng ta nhìn vào cái bảng máy tính để bàn từ tháng 7 đến tháng 12 là 80, 41, 23, 20, 14 và 7. Thì cái số lượng mà nó ít nhất là 20, bao gồm các số 80, 41, 23 và 20.
Tức là nó rơi vào từ tháng 7 đến tháng 10. Từ đây ta tìm ra số phần tử của tập hợp A là NA bằng 4. Do đó chúng ta đi tính xác suất của biến cố A. Nó là PA bằng NA trên N omega bằng 4/6 và rút gọn bằng 2/3. Câu B là tháng được chọn có tỷ lệ số lượng máy tính xách tay và máy tính để bàn ở công ty bán được là lớn hơn 2. Do đó chúng ta sẽ lập thêm một dòng nữa vào bảng ở phần A. Ta coi M1 là máy tính xách tay, M2 là máy tính để bàn. Ta làm thêm hàng cuối cùng là tính tỷ lệ M1 trên M2. Thì với tháng 7, tỷ lệ M1 trên M2 chính là 38/80. Thực hiện phép tính thì kết quả bằng 0,475. Hoàn toàn làm tương tự đối với các cột còn lại. Thì cột tháng 8 là 27/41 thì nó xấp xỉ bằng 0,7. Tháng 9 thì nó là 49/23 thì nó xấp xỉ bằng 2,13. Tháng 10 là 64/20 thì bằng 3,2. Tháng 11 là 55/14 thì xấp xỉ bằng 3,9. Tháng 12 là 76/7 thì nó xấp xỉ bằng 10,8. Sau khi tính xong tỷ lệ M1 trên M2, ta sẽ ghi phần tiếp bài làm như sau. Dựa vào bảng trên ta tính M1 trên M2 thì từ đây ta sẽ suy ra được những cái tỷ số ta tính được mà lớn hơn 2, đó là 2,13, 3,2, 3,9 và 10,8 đều lớn hơn 2. Như vậy nhìn vào bảng thì ta thấy sẽ loại ở tháng 7, tháng 8 và chọn ở tháng 9, tháng 10, tháng 11 và tháng 12. Từ đó chúng ta tìm được ra tập hợp B. Tháng được chọn có tỷ lệ số lượng máy tính xách tay và máy tính để bàn mà công ty bán được lớn hơn 2. Từ đó ta suy ra tập hợp B bằng tập hợp tháng 9, tháng 10, tháng 11, tháng 12. Nên suy ra số phần tử của tập hợp B là NB bằng 4. Từ đây chúng ta đi tính được xác suất của biến cố B. Đó là PB bằng NB trên N omega bằng 4/6 và cũng bằng 2/3. Ta sang bài 4, 1 điểm. Một mảnh vườn hình chữ nhật có chiều rộng bằng A mét, chiều dài hơn chiều rộng 6 mét. Bác Tư làm một lối đi rộng x mét cho khu vườn như hình vẽ. Phần không tô đậm với A lớn 0 và x lớn 0 nhỏ hơn A. Phần còn lại của mảnh vườn bác Tư dùng để trồng rau. Câu hỏi A. Hãy viết biểu thức thu gọn theo x và A biểu thị diện tích phần còn lại dùng để trồng rau. Câu B. Tính diện tích đất dùng để trồng rau khi A bằng 30m và x bằng 1m. Ta giải bài toán này như sau. Ở phần A, chiều rộng của mảnh vườn là A mét do đề bài cho. Ta ghi thêm điều kiện là A lớn hơn 0. Thì chiều dài của mảnh vườn sẽ là A cộng 6 mét. Bề rộng của lối đi là x mét thì điều kiện là x lớn hơn 0 nhỏ hơn A. Nếu ghép toàn bộ cái phần trồng rau lại thì ta được một hình chữ nhật có chiều rộng là A trừ x mét. Và chiều dài là A cộng 6 rồi trừ đi x mét. Nên diện tích đất trồng rau là, nó là hình chữ nhật cho nên diện tích thì bằng chiều dài nhân chiều rộng. Tức là S bằng A trừ x thừa số với A cộng 6 trừ x. Cái thừa số thứ hai A cộng 6 trừ x ta tách thành A trừ x rồi cộng với 6. Sau đó chúng ta thực hiện phép nhân thì được kết quả bằng A trừ x tất cả bình cộng 6 thừa số với A trừ x, đơn vị là mét vuông. Ta sang phần B là tính diện tích đất dùng để trồng rau khi A bằng 30, x bằng 1, đơn vị là mét. Như vậy khi A bằng 30 mét, x bằng 1 mét thì ta có biểu thức S bằng 30 trừ 1 tất cả bình rồi cộng với 6 nhân 30 trừ 1. Ta thực hiện tính thì bằng 29 bình cộng 6 nhân với 29.
Rồi lúc này ta rút 29 ra làm nhân tử chung. Thì còn lại trong ngoặc là 29 cộng 6. Thì bằng 29 nhân với 35. Và kết quả là 1015. Từ đây ta trả lời cho câu B là vậy diện tích đất trồng rau là 1015 m². Ta sang bài 5, 1 điểm. Cho hình trụ có hai đáy là hình tròn tâm O bán kính R và tâm O phẩy bán kính R. Một hình nón có đỉnh là O phẩy, đáy là hình tròn tâm O bán kính R như hình 2. Câu hỏi A, từ miếng xốp hình trụ người ta gọt bỏ để tạo thành khối xốp hình nón. Tính thể tích phần bị gọt bỏ đi, biết bán kính R bằng 10 cm và O phẩy bằng 8 cm. Câu B, nếu bán kính R giảm một nửa thì thể tích hình trụ thay đổi như thế nào? Ta vào giải bài toán này như sau. Ở câu A, chúng ta tính thể tích phần bị gọt bỏ đi. Ký hiệu là V bỏ thì bằng, tức là thể tích bị bỏ đi thì bằng thể tích hình trụ trừ thể tích hình nón. Công thức tính thể tích hình trụ là pi R bình nhân H. Còn công thức tính thể tích hình nón là 1/3 pi R bình nhân H. Ta thấy hai công thức này đều có phần pi R bình H giống nhau, cho nên chúng ta đặt nhân tử chung là pi R bình nhân H thì phần hệ số chính là 1 trừ đi 1/3. Như vậy bằng 2/3 nhân với pi R bình nhân H. Ta thay số vào thì bằng 2/3 nhân pi. R là 10, như vậy bằng 10 bình. Nhân với H là 8. Ta thực hiện phép tính thì kết quả bằng 1600 pi trên 3 và đơn vị là cm khối. Do đó ta trả lời kết quả của phần A như sau. Là vậy thể tích phần bị gọt bỏ đi là V bỏ bằng 1600 pi trên 3 cm khối. Ta sang câu B, đề bài hỏi là nếu bán kính R giảm đi một nửa thì thể tích hình trụ thay đổi như thế nào? Thì lúc này chúng ta sẽ đi tìm xem cái tỷ số giữa thể tích ban đầu và thể tích sau nó là bao nhiêu thôi. Như vậy ta gọi bán kính sau khi giảm một nửa là R1. Thì thể tích hình trụ đó ta ký hiệu là V1. Nên từ đây ta suy ra R1 bằng R trên 2. Nên tính được tỷ số R trên R1 bằng 2. Bây giờ ta đi tính cái tỷ số giữa thể tích ban đầu và thể tích V1. V trên V1 thì bằng, thể tích V thì bằng pi R bình nhân H. Còn V1 thì bằng pi R1 bình nhân H, vì chiều cao nó không thay đổi. Chúng ta thực hiện rút gọn thì còn lại R bình trên R1 bình, ta viết gọn thành R trên R1 tất cả bình. Thì R trên R1 bằng 2, như vậy nó là 2 bình và bằng 4. Từ đây ta có thể kết luận cho bài toán này. Vậy nếu bán kính R giảm một nửa thì thể tích hình trụ sẽ giảm đi 4 lần. Ta sang bài 6, 1 điểm. Có 2 thùng chứa nước. Người ta đổ từ thùng thứ nhất sang thùng thứ hai một lượng nước bằng với lượng nước thùng thứ hai đang có. Tiếp tục đổ nước từ thùng thứ hai sang thùng thứ nhất, một lượng nước bằng lượng nước thùng thứ nhất đang có. Sau đó đổ từ thùng thứ nhất sang thùng thứ hai một lượng nước bằng với lượng nước thùng thứ hai đang có. Cuối cùng cả hai thùng đều chứa 160 lít nước. Hỏi lúc đầu thùng chứa bao nhiêu nước? Thì để giải quyết bài toán này chúng ta sẽ lập bảng cái thao tác của đối với hai thùng 1 và thùng 2. Ở hàng thao tác thì chúng ta có cột ban đầu này, sau đó các cái lần 1, lần 2, lần 3 thao tác đổ nước đó. Và cuối cùng đề bài cho cụ thể là cuối cùng cả hai thùng đều chứa 160 lít. Như vậy thùng 1, thùng 2 cuối cùng đều có 160 lít, chúng ta điền vào bảng. Bây giờ chúng ta sẽ đi đặt ẩn. Vì đề bài hỏi lúc đầu thùng chứa bao nhiêu nước, nên ta đặt thùng 1 lúc đầu là x lít và thùng 2 lúc đầu là y lít. Điều kiện là x phải lớn hơn y và lớn hơn 0.
Lần 1 thì đổ nước từ thùng thứ nhất sang thùng thứ hai bằng một lượng nước của thùng thứ hai. Như vậy là thùng 1 là x trừ y và thùng 2 được nhận về là y cộng y bằng 2y. Ta sang lần 2 là đổ nước từ thùng thứ hai sang thùng thứ nhất một lượng nước bằng lượng nước thùng thứ nhất đang có. Tức là thùng thứ nhất đang còn x trừ y, ta thêm x trừ y thì nó bằng 2x trừ 2y. Và thùng thứ hai đổ sang thùng thứ nhất là x trừ y, như vậy nó còn lại là 2y trừ đi x trừ y. Ta thực hiện phép tính thì kết quả là 3y trừ đi x. Ta sang lần thứ 3 là thùng thứ nhất đổ sang thùng thứ hai một lượng nước bằng với lượng nước thùng thứ hai đang có. Như vậy cái thùng thứ nhất còn lại là 2x trừ 2y, đem trừ cho đa thức 3y trừ x. Như vậy thực hiện phép tính thì được kết quả là 3x trừ 5y. Ở cái thùng thứ hai được đổ thêm vào là 3y trừ đi x. Như vậy nó có kết là 3y trừ x cộng thêm 3y trừ x. Kết quả bằng 6y trừ đi 2x. Như vậy sau thao tác lần thứ 3 thì thùng 1 còn 3x trừ 5y lít và thùng 2 còn 6y trừ 2x lít. Kết quả cuối cùng là 160 lít. Do đó chúng ta lập được hệ phương trình như sau. Phương trình thứ nhất là 3x trừ 5y bằng 160 và phương trình thứ hai là 6y trừ 2x bằng 160. Ra được hệ phương trình thì chúng ta sẽ giải quyết được bài toán, do đó chúng ta sẽ đi giải bài toán như sau. Ta gọi lúc đầu thùng thứ nhất chứa x lít nước, thùng thứ hai chứa y lít nước. Điều kiện là x lớn hơn y lớn hơn 0. Lần 1 đổ thùng thứ nhất sang thùng 2 một lượng nước bằng lượng nước thùng 2 đang có. Ta suy ra thùng 1 còn là x trừ y lít và thùng 2 được là y cộng y bằng 2y lít. Ta xét sang lần thứ hai. Đổ thùng 2 sang thùng 1, lượng nước bằng lượng nước của thùng thứ nhất đang có. Từ đây ta suy ra thùng 1 có đa thức x trừ y cộng với x trừ y và kết quả bằng 2x trừ 2y lít. Như vậy trong lần 2 này thì thùng 2 còn. Ta lấy 2y trừ đi cái đa thức x trừ y. Kết quả bằng 3y trừ x lít. Chúng ta sang lần thứ 3. Lần thứ 3 là đổ thùng thứ nhất sang thùng thứ hai một lượng nước bằng lượng nước thùng thứ hai đang có. Nên thùng 1 còn. Ta lấy đa thức 2x trừ 2y trừ đi cái đa thức 3y trừ x. Thì kết quả là 3x trừ 5y, đơn vị là lít. Lúc này thùng 2 có là 3y trừ x đem cộng thêm với 3y trừ x thì kết quả bằng 6y trừ 2x lít. Cuối cùng cả hai thùng đều chứa 160 lít nước nên ta có hệ phương trình. Phương trình thứ nhất là 3x trừ 5y bằng 160. Phương trình thứ hai là 6y trừ 2x bằng 160. Chúng ta đi giải hệ phương trình này. Thì phương trình thứ nhất ta giữ nguyên là 3x trừ 5y bằng 160. Còn phương trình 2 chúng ta sắp xếp lại và chia cả hai vế cho 2. Thì được là trừ x cộng 3y bằng 80. Phương trình 1 ta giữ nguyên, còn phương trình 2 ta nhân cả hai vế với 3. Thì được là trừ 3x cộng 9y bằng 240. Lúc này chúng ta thực hiện cộng hai phương trình với nhau vế với vế. Thì 3x cộng với trừ 3x thì triệt tiêu, còn trừ 5y cộng 9y còn 4y. 160 cộng 240 thì bằng 400. Như vậy phương trình 1 nó ra là 4y bằng 400. Ta chọn cái phương trình thứ hai là phương trình trừ x cộng 3y bằng 80. Thì chuyển vế là chúng ta sẽ tính được x. Từ đây ta suy ra y bằng 400 trên 4 bằng 100. Còn x thì bằng 3y trừ 80. Ta chuyển vế trừ x sang vế phải và 80 sang vế trái đó. Xong rồi chúng ta lật lại. Từ đây ta suy ra y bằng 100. Còn x thì bằng
3 nhân 100 trừ 80 bằng 220. Lúc này ta thấy x bằng 220, y bằng 100 thì thỏa điều kiện là x lớn hơn y lớn hơn 0, cho nên ta chọn. Ta trả lời bài toán này. Vậy lúc đầu thùng thứ nhất chứa 220 lít nước và thùng thứ hai chứa 100 lít nước. Ta sang bài 7, 3 điểm. Cho đường tròn tâm O bán kính R có đường kính là AC. Trên đường tròn O lấy điểm D sao cho AD bằng R. Tiếp tuyến tại A của đường tròn O cắt tia CD tại B. Dựng AE vuông góc BO tại E. Câu hỏi A. Chứng minh góc ADC bằng 90 độ và tứ giác ABDE nội tiếp đường tròn. Câu hỏi B. Tia DE cắt đường tròn O tại điểm K, trong đó K khác D. Vẽ đường kính KH của đường tròn O. Chứng minh góc ADE bằng góc OAE và 3 điểm AEH thẳng hàng. Câu hỏi C. Kẻ OF vuông góc BC tại F, tia OF cắt AH tại Y, tia ID cắt AB tại G. Chứng minh EG là tiếp tuyến của đường tròn O và tính diện tích tam giác EGA theo R. Ta vào chứng minh bài toán này như sau. Cái thứ nhất là góc ADC bằng 90 độ thì tương đối dễ dàng vì đây là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn. Chúng ta đi vào ý thứ hai là chứng minh cái tứ giác ABDE nội tiếp. Tức là ta phải chứng minh 4 điểm ABDE thuộc một đường tròn. Nhìn vào hình thì ta thấy là góc AEB bằng 90 độ cho nên đường tròn đó sẽ có đường kính là AB. Như vậy muốn chứng minh 4 điểm này thuộc đường tròn đường kính AB thì ta cần có hai tam giác ABD và ABE phải nội tiếp đường tròn đường kính AB. Tức là ta có tam giác ABD nó vuông tại D và tam giác ABE vuông tại E. Nó có chung cạnh huyền AB đó. Cái tam giác ABE nó vuông tại E bởi vì ta có AE vuông góc với BO tại E, do giả thiết cho. Còn tam giác ABD vuông tại D bởi vì AD vuông góc BC tại D. AD vuông góc BC tại D bởi vì ta có góc ADC bằng 90 độ. Vì nó là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn đường kính AC. Do đó chúng ta đi vào ghi lại chứng minh của câu A như sau. Ta có góc ADC bằng 90 độ vì là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn đường kính là AC. Nên ta suy ra AD vuông góc BC tại D. Từ đó suy ra tam giác ABD vuông tại D. Lại có AE vuông góc với BO tại điểm E. Điều này là giả thiết cho chúng ta vẽ hình. Từ đây ta suy ra cái tam giác ABE nó vuông tại E. Tam giác ABD và tam giác ABE là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền là AB. Do đó tam giác ABD và tam giác ABE cùng nội tiếp đường tròn đường kính là AB. Từ đây ta suy ra 4 điểm ABDE cùng thuộc đường tròn đường kính AB. Vậy tứ giác ABDE nội tiếp thì đây là điều phải chứng minh. Ta sang câu B. Tia DE cắt đường tròn O tại K. K khác D. Vẽ đường kính KH của đường tròn O. Chứng minh góc ADE bằng góc OAE và 3 điểm AEH thẳng hàng. Đầu tiên chúng ta đi phân tích để tìm cách chứng minh góc ADE bằng góc OAE. Vì muốn chứng minh hai góc bằng nhau, chúng ta thông qua góc trung gian, góc thứ ba chính là góc ABE. Tức là ta chứng minh góc ADE bằng góc ABE và góc ABE bằng góc OAE. Muốn chứng minh góc ADE bằng góc ABE thì ta nhìn thấy ngay đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung AE của đường tròn đường kính AB. Còn muốn chứng minh góc ABE bằng góc OAE thì ta chứng minh hai góc này cùng phụ với góc thứ ba, đó là góc BAE. Tức là góc ABE cộng góc BAE bằng 90 độ. Điều này có được là do tam giác ABE vuông tại E.
Còn góc thứ hai là góc OAE cộng góc BAE thì nó bằng góc OAB và góc này là 90 độ. Bây giờ chúng ta đi trình bày cái phần chứng minh hai góc này bằng nhau ở câu B. Câu B là chứng minh góc ADE bằng góc OAE và 3 điểm AEH thẳng hàng. Ta dựa vào phần phân tích để ghi là chứng minh ý thứ nhất của câu B. Thì ta có góc OAE cộng góc BAE bằng góc OAB bằng 90 độ. Lý do là AB là tiếp tuyến tại A của đường tròn O. Góc ABE cộng góc BAE bằng 90 độ. Lý do là tam giác ABE vuông tại E, do AE vuông góc với BO. Như vậy hai góc OAE và ABE cùng phụ với góc BAE. Cho nên ta kết luận được góc ABE bằng góc OAE. Mà góc ADE bằng góc ABE. Vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung AE của đường tròn đường kính AB. Cái đường tròn ta tô màu đỏ. Vậy góc ADE bằng góc OAE thì đây là điều phải chứng minh. Ta sang ý thứ hai của câu B là tìm cách chứng minh 3 điểm AEH thẳng hàng. Muốn chứng minh 3 điểm AEH thẳng hàng thì chúng ta đi chứng minh điểm E thuộc vào AH. Và muốn chứng minh điểm E thuộc vào AH thì ta chứng minh góc OAE bằng góc OAH. Muốn chứng minh hai góc bằng nhau, chúng ta thường chứng minh dựa vào góc thứ ba. Tức là ta có góc OAE vừa chứng minh được nó bằng góc ADE. Vậy chúng ta sẽ đi chứng minh cái góc ADE bằng góc OAH. Muốn chứng minh góc ADE bằng góc OAH, chúng ta cũng thông qua cái góc trung gian. Tức là chứng minh góc ADE bằng góc AHK. Và góc AHK thì bằng góc OAH. Dựa vào hình vẽ thì ta nhìn thấy ngay góc ADE và góc AHK là hai góc nội tiếp cùng chắn cung AK. Như vậy ta tìm cách chứng minh góc AHK bằng góc OAH. Thì góc AHK chính là góc AHO. Phải chứng minh bằng góc OAH. Muốn hai góc này bằng nhau ta chỉ cần chứng minh tam giác OAH là tam giác cân tại O. Thì tam giác này cân bởi vì OA bằng OH bằng bán kính R của đường tròn O. Từ đây ta có thể đi trình bày là chứng minh như sau. Ở câu B ý thứ nhất ta đã chứng minh góc ADE bằng góc OAE, ta gọi là điều 1. Bây giờ ta có OA bằng OH bằng bán kính R của đường tròn O thì ta suy ra tam giác OAH cân tại O. Tam giác cân thì suy ra hai góc ở đấy bằng nhau, tức là góc AHO bằng góc OAH. Hay là góc AHK bằng góc OAH. Bởi vì HK là đường kính đó. Mà góc ADE bằng góc AHK. Vì hai góc này là hai góc nội tiếp cùng chắn cung AK của đường tròn O. Nên góc ADE bằng góc OAH. Và ta gọi đây là điều số 2. Như vậy từ 1 và 2 thì ta suy ra góc OAE bằng góc OAH. Thì từ đây ta sẽ suy ra điểm E thuộc vào AH. Nên ta suy ra 3 điểm AEH thẳng hàng. Đây là điều phải chứng minh. Ta sang phần C là kẻ OF vuông góc BC tại F, tiêu OF cắt AH tại Y, tia ID cắt AB tại G. Chứng minh EG là tiếp tuyến của đường tròn O và tính diện tích của tam giác EGA theo R. Ta vào ý thứ nhất là chứng minh EG là tiếp tuyến của đường tròn O. Thì muốn chứng minh EG là tiếp tuyến của đường tròn O thì ta chứng minh EG vuông góc với OD tại điểm D thuộc đường tròn O. Như vậy ta cần phải chứng minh góc ODI bằng 90 độ.
Muốn chứng minh góc ODI bằng 90 độ, ta dùng tính chất bắc cầu. Tức là ta đi chứng minh góc ODI bằng góc OFD. Và chứng minh góc OFD bằng 90 độ. Góc OFD bằng 90 độ bởi vì OF vuông góc BC tại F. Đây là giả thiết cho. Vậy muốn chứng minh góc ODI bằng góc OFD thì ta cần chứng minh hai cái tam giác ODI đồng dạng với tam giác OFD. Hai tam giác này đã có sẵn góc DOI là góc chung. Như vậy ta cần chứng minh cái tỷ số OD trên OF bằng OI trên OD. Như vậy cần có OD bình bằng OI nhân với OF. Muốn chứng minh OD bình bằng OI nhân OF thì ta hãy chứng minh OD bình bằng OA bình. Bởi vì ta có OD thì bằng OA vì là cùng bán kính của đường tròn O. Và ta chứng minh OA bình bằng OE nhân với OB. Thứ ba là chứng minh OE nhân OB bằng OI nhân với OF. Tức là ta phải qua hai mức trung gian. Muốn chứng minh OA bình bằng OE nhân OB thì ta cần có tỷ số OA trên OE bằng OB trên OA. Muốn có bốn đoạn thẳng này tỷ lệ, ta cần có hai tam giác OAB đồng dạng với tam giác OEA. Muốn chứng minh tam giác OAB đồng dạng tam giác OEA, ta dùng trường hợp góc góc. Nó có sẵn góc AOB là góc chung. Còn góc OAB bằng góc OEA bằng 90 độ. Ta sang tìm cách chứng minh tích OE nhân OB bằng OI nhân OF. Thì muốn có tích này ta cần có OE trên OF bằng OI trên OB. Muốn có bốn đoạn thẳng này tỷ lệ thì ta cần có tam giác OEI đồng dạng với tam giác OFB. Hai tam giác này đồng dạng bởi vì có góc OEI bằng góc OFB bằng 90 độ. Và góc EOI là góc chung. Bây giờ chúng ta đi vào trình bày lời chứng minh. Đầu tiên ta xét tam giác OEI và tam giác OFB có góc EOI là góc chung và góc OEI bằng góc OFB bằng 90 độ. Nên tam giác OEI đồng dạng với tam giác OFB theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ. Từ đây ta suy ra OE trên OF bằng OI trên OB. Nên ta suy ra tích chéo của chúng bằng nhau, tức là suy ra OE nhân OB bằng OI nhân với OF. Ta gọi đây là điều số 1. Tiếp theo ta xét tam giác OAB và tam giác OEA. Có góc AOB là góc chung và góc OAB bằng góc OEA bằng 90 độ. Nên tam giác OAB đồng dạng với tam giác OEA theo trường hợp góc góc. Từ đây ta suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ là suy ra OA trên OE bằng OB trên OA. Do đó suy ra tích chéo của chúng bằng nhau, tức là suy ra OA bình bằng OE nhân OB. Ta gọi đây là điều số 2. Ta lại có OD bằng OA bằng bán kính R của đường tròn O. Nên ta suy ra OD bình bằng OA bình. Và đây gọi là điều số 3. Vậy từ 1, 2 và 3 ta suy ra OD bình phương bằng OI nhân với OF. Và từ đây ta sẽ suy ra tỷ số OD trên OF bằng OI trên OD. Ta vào xét tam giác ODI và tam giác OFD. Có góc DOI là góc chung. Và tỷ số OD trên OF bằng OI trên OD. Ta vừa mới chuẩn bị xong. Nên tam giác ODI đồng dạng với tam giác OFD theo trường hợp cạnh góc cạnh. Hai tam giác này đồng dạng suy ra các góc tương ứng bằng nhau, tức là suy ra góc ODI bằng góc OFD. Mà góc OFD thì bằng 90 độ.
Vì lý do là OF vuông góc với BC tại điểm F, nên góc ODI bằng 90 độ. Từ đây suy ra EG vuông góc với OD tại điểm D thuộc đường tròn O. Vậy EG là tiếp tuyến tại D của đường tròn O. Ta sang ý thứ hai của câu C là tính diện tích tam giác EGA theo R. Để tính diện tích tam giác EGA theo R, chúng ta dựa vào cạnh AG và vẽ đường cao IK vuông góc với AG tại điểm K. Như vậy diện tích tam giác EGA chính bằng 1/2 AG nhân với IK. Và chúng ta sẽ đi phân tích để tìm cách giải quyết bài toán này. Đầu tiên ta tìm cách tính AG. Thì ta nhìn thấy cái tam giác OAG nó vuông tại A. Cho nên ta tính AG sẽ bằng OA nhân với tang góc AOG. Như vậy lúc này ta thấy OA là bán kính của đường tròn O rồi. Như vậy ta cần phải biết góc AOG. Thì vì cái tam giác OAG nó vuông tại A và góc AOG thì bằng 1/2 góc AOD. Bởi vì nhìn hình ta thấy ngay là GA và GD là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm G của đường tròn O. Chúng ta đã chứng minh được điều đó. Cho nên cái tia OG là tia phân giác của góc AOD. Mà góc AOD thì bằng 60 độ. Vì ta có thể chứng minh được tam giác OAD là tam giác đều. Tam giác OAD là tam giác đều bởi vì OA và OD là cùng bán kính, nó bằng nhau. Còn bằng AD là vì đề bài đã cho là AD bằng R. Như vậy, việc tính AG tương đối dễ dàng. Ta sang ý thứ hai là tìm cách tính đoạn IK. Thì ta thấy IK, nhìn hình này ta đoán ngay ACIK là hình chữ nhật, cho nên là IK bằng AC, mà AC là đường kính, nó chính bằng 2R. Như vậy muốn chứng minh ACIK là hình chữ nhật thì ta chứng minh rằng nó là tứ giác có 3 góc vuông. Ta nhìn thấy nó đã có sẵn góc IKA và góc KAC là hai góc này bằng 90 độ rồi. Như vậy chúng ta sẽ chứng minh cái góc ACI bằng 90 độ nữa. Thì góc ACI chính là góc OCI vì điểm O nằm trên đường kính AC. Cho nên để chứng minh góc ACI bằng 90 độ thì ta chứng minh góc OCI bằng góc ODI bằng 90 độ. Cái hình dáng nhìn thấy ngay là IC và ID chính là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm Y của đường tròn O. Nhưng lúc này thì chúng ta đi chứng minh là IC vuông góc, tức là nó là đường tiếp tuyến thứ hai đó. Thì muốn chứng minh hai góc này bằng 90 độ, ta đi chứng minh rằng góc cái tam giác OCI bằng tam giác ODI. Ta nhìn thấy ngay OC bằng OD bằng bán kính R. Như vậy ta đi chứng minh rằng góc COI bằng góc DOI. Còn OI là cạnh chung, ta nhìn thấy ngay rồi. Như vậy để chứng minh hai tam giác này bằng nhau, chúng ta phải đi chứng minh cái góc COI bằng góc DOI. Thì góc COI chính là góc COF và góc DOI cũng chính là góc DOF, bởi vì điểm F nằm trên cái đoạn OI. Tức là ta cần phải chứng minh OF là phân giác của góc COD. Muốn chứng minh OF là phân giác của góc COD thì ta chứng minh tam giác OCD cân tại O và OF là đường cao thì nó đồng thời là phân giác. Thì OF là đường cao chính là tức là ta đi chứng minh rằng OF vuông góc với CD thì điều này giả thiết cho. Còn cái tam giác COD nó cân tại O bởi vì có OC bằng OD bằng bán kính R của đường tròn O. Ta đi ghi phần tính diện tích của tam giác EGA. Thì lúc nãy ta đã vẽ IK vuông góc AB tại K rồi. Bây giờ ta ghi tiếp là OC bằng OD bằng bán kính R. Thì suy ra tam giác OCD nó cân tại O. Mà OF thì vuông góc với CD, nên OF là đường cao, đồng thời là phân giác của góc COD.
Từ đây ta suy ra góc COF bằng góc DOF, hay là góc COI bằng góc DOI. Ta phải xét tam giác OCI và tam giác ODI. Nó có OC bằng OD bằng bán kính R của đường tròn O. Góc COI bằng góc DOI. Ta vừa chứng minh xong. Và OI là cạnh chung. Nên tam giác OCI bằng tam giác ODI theo trường hợp cạnh góc cạnh. Và từ đây ta suy ra hai góc tương ứng của chúng bằng nhau, tức là góc OCI bằng góc ODI. Mà góc ODI bằng 90 độ. Lý do là OD vuông góc với EG tại điểm D. Như vậy góc OCI bằng góc ODI, mà góc ODI lại bằng 90 độ. Nên từ đây ta suy ra góc OCI bằng 90 độ. Hay là góc ACI bằng 90 độ, do điểm O thuộc vào AC. Ta vào xét tứ giác ACIK. Nó có góc ACI bằng 90 độ. Góc IKA bằng góc KAC bằng 90 độ. Như vậy cái tứ giác ACIK có 3 góc vuông, nên nó là hình chữ nhật. Do đó IK bằng AC, mà AC thì bằng 2R. Ta gọi cái đoạn IK bằng 2R là điều số 1. Ta sang nhánh thứ hai của sơ đồ phân tích. Thì lại có OA bằng OD bằng AD bằng bán kính R. Nên ta suy ra tam giác AOD là tam giác đều. Từ đây ta suy ra góc AOD bằng 60 độ. Mà OG là phân giác của góc AOD. Bởi vì GA và GD chính là hai tiếp tuyến tại hai điểm A và D của đường tròn O. OG là phân giác của góc AOD, cho nên ta suy ra góc AOG bằng góc AOD trên 2. Ta thay số bằng 60 độ trên 2 thì bằng 30 độ. Bây giờ ta đi tính AG. Ta có tam giác AGO, nó vuông tại A. Nên AG bằng OA nhân tang góc AOG. Ta thay số thì OA bằng bán kính R của đường tròn O nhân với tang của góc 30 độ. Tang 30 độ là căn 3 trên 3, như vậy kết quả bằng R căn 3 trên 3. AG bằng R căn 3 trên 3 ta gọi là điều số 2. Ta đã chuẩn bị xong hai điều 1 và 2 thì từ đây ta đi tính được diện tích tam giác EGA. Vậy từ 1 và 2 ta suy ra diện tích tam giác EGA sẽ bằng 1/2 AG nhân IK. Ta thay số vào thì bằng 1/2 nhân với AG này R căn 3 trên 3, còn IK là 2R. Thực hiện rút gọn thừa số 2 đi thì ta còn lại là bằng R bình căn 3 trên 3. Do đó ta trả lời bài toán là vậy diện tích tam giác EGA là R bình căn 3 trên 3, đơn vị diện tích. Bài hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.